làm tôi khát khao, trao nhau tình yêu ngọt ngào. Sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chỉ che cho em một đời về sau, mãi vẫn tin cho em một bờ vai ấm êm. Khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt, anh vẫn mãi mãi không đổi rời.
xanh thắm tình em chẳng phai màu. Hoa câu rung trong sân nhà em mà hương câu cứ ngát ngàn quanh vườn nó trầu. Anh thương em rồi sao sao anh chẳng nói để hoa câu rung trắng đêm trắng buồn. Hoa
bình, đường nở hoa trắng xanh vàng tím, đẹp làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng, ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài công tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y chang mỹ miều, cô dâu non dung nhan mặn mà, chà nhà ai có ông rể quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngô thay có con lợn quay, xôi đầy mâm câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Các cụ, các ông, các bà, kính thưa toàn thể hội hôn. Hôm nay gia đình ông Hòa Thuấn tổ chức cùng hai gia đình tổ chức lễ thành hôn cho cháu, bởi vì qua một thời gian thì cũng dịch bệnh, cũng không tổ chức được như là cái thời gian anh mong muốn. Và những ngày này thì thời gian nó cũng cho phép, thì hai gia đình muốn mời các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể là nam gia mối quan hệ của các của gia đình đến chung vui chúc phúc cho các cháu. Thay mặt gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn các cụ, công các bà cùng toàn thể anh chị em bạn bè của gia đình của các cháu, và chúc các vị nâng ni và dự tiệc ngoan miệng. Một lần nữa thay mặt gia đình xin chân thành cảm ơn. Cũng như dành tặng cho đại gia đình những lời chúc mừng hạnh phúc, cũng như cảm ơn sự lắng nghe của đại gia đình nhà mình rất nhiều. Cảm ơn và liên tục những tình cảm thân thương. Thì sau đây xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng tiếp tục trở về với miền quê Bắc Ninh Kinh Bắc. Cảm ơn qua những câu hát nhẹ nhàng ra diết lòng người nghe. Tình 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 t
càng xinh càng tươi ngày mai. Ôi nàng tên anh hỏi thương yêu, để anh viết khúc ca nhớ nhung thật nhiều. Hứa đi
trong mơ, ơi giấc mơ sao tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau, trong đời buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi niềm tin bên nhau. Dẫu tát biên đông cùng cạn hòa chung câu ca, say đắm giai điệu hạnh phúc chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời, chúc mừng hạnh phúc mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc như đôi chim câu nam nữ, bạn bè gần xa và các cơ quan đoàn thể, các ban ngành có đến và chung vui với gia đình. Hôm nay gia đình tôi có tổ chức một buổi liên hoan và báo hỷ. Vậy các quý khách có mặt ở đây thì chúng tôi cũng ghi nhận và có lời cảm ơn, luôn luôn ghi nhận. Cùng chung quê tỉnh Hải Dương, hôm nay thêm một tình thương mặn nồng, buôn anh lên vợ lên chồng, trăm năm hạnh phúc tơ hồng từ đây, ông Tơ và Nguyệt sẽ đây mối tình hòa thuận từ nay suốt đời. Ông Tơ với vợ và Nguyệt với vợ, anh ơi, nên là chồng thì phải nơi nơi gọn gàng, là vợ thì phải dịu dàng, yêu nhau mãi mãi suốt đời không quên. Xin thưa toàn thể hội hôn, tôi là Bùi Quang Nhật, xin có vài câu thơ và xin đố hai cháu, các cháu trả lời đúng thì không có phần thưởng. Xin hỏi cháu, mùa này là mùa gì ạ? Dạ, mùa cưới. Còn đâu đây là mùa hè. Thế mùa hè thì con gì nó kêu? Dạ, con ve. Con cuốc chứ. Con cuốc nó kêu. Nó kêu nào cháu biết không? Con cuốc phải kêu mùa hè, làm thân con gái tao nghe là chồng. Quốc ơi mày có biết không, lấy chồng thì tao gánh vác gian sơn nhà chồng. Cháu có gánh vác gian sơn nhà chồng không? Sao có? Cháu đã trả lời rồi, nó có gánh vác gian sơn nhà chồng. Cháu trả lời đúng, ông thưởng. Thế xin thưa là hỏi cháu lễ, thế thì mắm tôm rồi nấu với ruột bầu ra nó có ngon không? Không. Mắm tôm nấu với ruột bầu, chồng bưng vợ húp gật đầu khen ngon. Cháu có khen ngon không? Thế cháu có bưng vợ trong húp không? Có. Thế xin thưa là hai cháu thành vợ thành chồng, trăm năm hạnh phúc. Thế thì
sinh cháu gái, nuôi con cháu lớn khỏe ngoan, và cháu gái nó đi ở trường thì nó hát, để nó hát cho bố mẹ nghe nữa nha. Em có đôi bàn tay, tay em hát cho mẹ xem, đôi bàn tay của em đừng múa cho mẹ xem, đôi bàn tay của em như đôi con bướm xinh xinh, khi em đưa tay lên là bước trình mày múa, khi em đưa tay xuống là con bướm đậu trên ngàn ngọc. Na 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 na. Xin hết ạ, xin chào và thế hôn. Vâng, xin cảm ơn đồng rất nhiều. Vâng, và xin phép được thay mặt. Em chào chưa về, em đôi mặt áo em về quê thương. Người về em chào chưa về, lên tháp bà về xứ bình thường sao. Xin được kính chúc quý vị có một bữa tiệc thật ngon miệng và
một năm mới thật nhiều niềm vui, yêu thương và tiếng cười. Dạ vâng, và chúng tôi xin phép được dành lại cho quý vị những giây phút nhẹ nhàng thư thái bên cạnh những người bạn thân hữu của mình. Mệt mỏi chỉ có em ở bên,
đến cho anh những tiếng cười. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình giấc. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tìm ra người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mọi mưa nắng, anh sẽ luôn là người rất ngoan, buồn vui rất khó, đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay quan tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời. Vượt qua cả những áng mây thiên đường,
có nói bao điều. Cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Gặp nhau chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa. Giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đời.